một, xem nhẹ đời người vô thường, chỉ có nghiệp và đức là mang theo bên mình khi chuyển sinh. Còn những thứ như danh lợi, tiền tài, địa vị, danh vọng có thể xem nhẹ thì xem nhẹ. Bởi vì chúng là những thứ khi sinh không mang theo đến, khi chết cũng chẳng thể mang đi, việc gì phải xem trọng những điều đó đến như thế. Chuyện được mất cũng như vậy. Bỉ sắc tư phong, trời xanh cho ta cái này thì lấy của ta cái khác, cho nên xem nhẹ được mất cũng là cách ta đối diện với cuộc đời biến động một cách bình thản. Xem nhẹ những thăng trầm của bản thân thì nội tâm cũng bình yên vô sự. Đối với một người mà nói, nhìn xa là tầm mắt, nhìn rộng là trí tuệ, xem nhẹ là một dạng cảnh giới. 2. Bể khổ Đức Phật đã từng nói, nước mắt chúng sinh nhiều hơn nước biển và khẳng định bản chất cuộc đời là khổ, một sự thật hiển nhiên, khổ đế. Bởi vì trong hoàn cảnh nào thì con người cũng không thoát khỏi sự chi phối của định luật vô thường, mà hễ vô thường thì khổ. Cụ thể là con người khổ vì sinh, già bệnh, chết. Khổ vì mong cầu không tận nguyện từ biệt sinh ly, khổ vì oán ghét mà phải gặp nhau, khổ vì ngũ ấm bất hòa, cả thân tâm đều khổ. Người trẻ có những cái khổ của người trẻ, người già có những cái khổ của người già, người giàu có cái khổ của người giàu, người nghèo có cái khổ của người nghèo, dù trong hoàn cảnh nào cũng có những điều không như ý. Cũng có những nỗi khổ thân, khổ tâm hoặc cả thân tâm đều khổ. Có ai không lo lắng, không hối tiếc, không trông mong, hy vọng điều gì? Có ai chưa bao giờ buồn phiền, thất vọng hay bất mãn, chán nản? Có ai hoàn toàn khỏe khoắn, thoải mái cả về thể xác lẫn tinh thần? Chắc chắn là không có ai. Khi nhận biết cuộc đời là khổ, và cái khổ tác động đến tất cả mọi người, cho dù con người có ở hoàn cảnh, địa vị hay thân phận nào đi chăng nữa, bấy giờ chúng ta sẽ không còn cảm thấy đau khổ vì cho rằng mình khổ hơn người khác. Mình là kẻ bất hạnh hơn người khác khi nhận biết cuộc đời là khổ. Chúng ta sẽ bớt tham đắm và chịu hệ lụy, bởi đi cuộc đời biết tìm cho mình phương cách sống tích cực để có được cuộc sống an vui hạnh phúc. 3. Tâm an chúng ta luôn quá để ý cách nhìn và suy nghĩ của người khác, vì thế chúng ta luôn sống trong cái nhìn của người khác, từ đó ta luôn nhận được sự buồn bực, phiền não vào người. Tâm bình an, mọi việc đều sóng yên biển lặng, tâm ngay thẳng, mọi việc đều thuận buồm xuôi gió, tâm không chấp ngã cái tôi, niềm vui và hạnh phúc sẽ đến. Làm người cần biết suy ngẫm, mọi việc trên đời không có tốt và xấu, tốt xấu là do con người quan niệm theo góc nhìn. Chúng ta nên nghĩ thoáng hơn, các việc tốt không có nghĩa sẽ tốt mãi. Các việc xấu cũng không có nghĩa sẽ xấu mãi, tất cả đều có thể thay đổi. Quan trọng khi tâm sáng ta sẽ hiểu rõ, hiểu thấu vấn đề, khi đó sẽ giải thoát được bản thân. Giàu có không khó, bình an vô sự mới khó, ăn chơi không khó, tự do tự tại mới khó. Khi tâm của bạn không vướng bận các việc đã qua, không lo nghĩ các việc sắp tới, không câu nệ việc hiện tại, mọi việc sẽ vận hành tự nhiên. Đó là thuận thiên. Hưởng thụ vật chất không phải là hưởng thụ thực sự, hưởng thụ tinh thần mới là hưởng thụ thực sự. Vui vẻ bề ngoài không phải là vui vẻ thực sự, vui trong lòng mới là niềm vui chân thực. 4. Trầm lặng, tất cả mọi thứ trên thế gian này đều chỉ là mây khói, mọi thứ rồi cũng sẽ qua, huy hoàng hay tuyệt vọng đều không tồn tại mãi mãi. Trầm lặng chính là trí huệ, là vũ khí, là thời gian tốt nhất để vượt qua mọi thứ. Trong tâm rộng lượng mới có thể bao dung những sự việc không thay đổi được, mới chấp nhận sự khác biệt. Chúng ta không thể thay đổi người khác nhưng có thể thay đổi tâm thái của chính mình khi nhìn xét vấn đề.